thuốc đấy vào thì hôm nay thấy đỡ hơn nhiều nhỉ. Em cũng mang cho anh một ít thuốc bổ anh ạ. Dạ thôi cô ạ, nếu mà cô cho tôi nhiều quá rồi, làm phiền cô nhiều quá. Chị em ơi. Dạ. Con dậy đi ra đánh răng rửa mặt để bố nấu xong cháo rồi. Vâng ạ. Xong là bố xới cho con ăn, xong bố đưa đi học nhá. Vâng ạ. Bố ơi, con đánh răng rửa mặt xong rồi ạ. Thế con ra bàn đi, bố bê cháo ra, bố con mình ăn sáng nhá. Vâng ạ. Này, con gái ăn đi. Vâng ạ, con xin bố ạ. Ăn đi xong thì bố đưa đi học nhá. Vâng ạ, con mời bố ăn cơm ạ. Con gái ăn đi. Vâng ạ.
Con xúc cả thịt ăn nhá. Vâng ạ. Bố ơi, hôm nay bố đỡ ốm chưa ạ? Bố đỡ nhiều rồi con ạ. Vâng ạ. Con ăn đi, không là bố đưa con đi học. Xong bố về bố tranh thủ còn làm việc nhà nữa nhé. Vâng ạ. Con ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Con gái ăn xong chưa? Con không rồi ạ. Bố cũng xong rồi. Bây giờ con gái đi vào nhà lấy cặp sách nhé. Bố đi cất bát xong là bố đưa con đi học nhé. Con gái xong chưa? Con không rồi bố ạ. Con chờ bố một tí nhá. Vâng ạ. Để bố vào bố thay bộ quần áo, bố đưa con đi học rồi bố đi thu hoạch luôn nhá. Vâng ạ. Con ngồi ghế chờ bố. Vâng ạ. Xong rồi con ạ. Bây giờ bố con đi học nhé. Đi, con đi đâu. Vừa mưa xong ếch ra nhiều. Giờ mình đi dọc theo suối này xem còn không mình bắt ít thì đi ra chợ bán.
chờ cháu một tí ạ. Đây bà ơi. 5 cân à? 5 cân cải à? Đây 5 cân cải. Cái này một lạng nhá. Không, mua cho cái Trang là nó ăn cái này mốt đấy. Để nó làm Vâng. Không vào cô. đấy. Nghĩ là đấy. Mai cháu chưa, mai chắc em rồi. Trong nhà tự sản xuất đấy. Wow. Bà 2 cân ạ. Bác có thể lẻ bà ơi. Có rồi, đang về. Luôn à? Hết rồi còn có mấy quả không? Hết gì đấy hết. Hết à? Cảm ơn ạ. Vâng ạ, cháu chào bà.
Ồ, đi ra kia để tao làm. Đi ra đi. Đi ra đây ăn nhé. Đấy, đấy. Hôm nay mưa nhiều quá, gà bị khó khé hết rồi. Giờ mình vào mình chuẩn bị ít nước tỏi cho uống.
Anh Tuệ ơi. Ai đấy ạ? Có vào nhà. Vâng ạ. Đây tôi mời cô sang ngồi uống nước ạ, sang bàn uống nước. Tôi mời cô ngồi uống nước ạ. Dạ vâng. Cô uống tạm cốc nước. Dạ vâng em xin ạ. Vâng. Hôm nay em đi làm về sớm thì tiện ghé qua thăm anh xem là tình hình sức khỏe của anh thế nào, được ổn chưa ạ? Em cảm ơn ạ. Thì hôm trước chị cũng cho em thuốc thì em uống thuốc đấy vào thì hôm nay cũng thấy đỡ hơn nhiều rồi ạ. Dạ vâng. Em cũng cảm ơn chị là hôm trước cũng qua thăm khám cho em rồi cho em thuốc. Vâng ạ. Thế là tốt rồi anh ạ. Hôm trước đến thấy anh ốm em cũng lo quá. Chắc là vì anh đi làm nhiều quá nên là sức khỏe của anh không đảm bảo đấy ạ. Vâng. Thời tiết thì hay nắng mưa ấy. Anh đi làm thì cũng nên giữ gìn sức khỏe một chút. Ăn uống thì cũng nên đảm bảo một chút nữa ạ. Vâng. Vì là thời tiết bây giờ nó cũng mưa nắng nó thất thường lắm ạ. Vâng. Mà công việc của em thì lại làm ngoài trời. Vâng ạ. Cho nên là chắc là dính mưa vào cũng cảm ạ. Vâng. Mà anh Tuệ này, anh sống ở đây một mình à? Không ạ. Thì em ở đây thì em sống ở đây có 2 bố con ạ. À thế ạ? Vâng ạ. Vâng. Còn hôm nay con gái em đi học chưa về ạ. Thế là 2 bố con tự chăm sóc cho nhau ạ? Vâng ạ. Vâng ạ. Vâng, thế em hỏi mạn phép chị một chút là chị năm nay bao tuổi ạ? Dạ em ít tuổi thôi anh ạ, năm nay em có 22 tuổi thôi ạ. Chị Vâng. 22 ạ? Vâng ạ. Vâng. Thế thì chị ít hơn em 2 tuổi. Vâng. Em năm nay 24 rồi chị. Vâng ạ, thế thì cho phép em gọi anh bằng anh ạ. Vâng. Vâng. Từ hôm trước chị đến đây em quên em chưa được hỏi tên chị ạ. Chị Dạ vâng, em tên Hương anh ạ. Vâng. Vâng. Anh tên là Tuệ phải không ạ? Vâng, Vâng, anh em tên có Tuệ. nghe anh Sơn nói là anh Tuệ ốm nên là em sang đây thì khám qua sức khỏe cho anh rồi. Vâng. Thì may là hôm trước ấy thì có anh Sơn anh sang chơi thì nhờ anh Sơn giúp đỡ thì gọi cô đến đây thăm khám cho tôi. Và cũng nhờ may là có cô giúp đỡ cho tôi thuốc. Vâng ạ. Uống thì hôm nay tôi cũng đỡ nhiều rồi. Vâng. Anh phải cố gắng giữ gìn sức khỏe. Vì anh mà đi làm mà anh không chú ý đến sức khỏe, anh Vâng. ốm thì sẽ không có ai chăm sóc cho con anh ạ. Vâng. Vâng. Hàng ngày thì ăn uống thì anh cũng không được bỏ bữa. Thì tôi cũng không dám chủ quan nữa. Vâng ạ. Thì hôm nay tôi khỏe lại rồi thì tôi cũng sẽ cố gắng là giữ gìn sức khỏe Vâng. để còn chăm sóc cho con cái. Vâng ạ.
về công việc nữa. Dạ vâng ạ. Lắm khi thì như các anh thì chủ quan về sức khỏe nhiều ấy ạ. Vâng. Lắm lúc đi làm thì nắng mưa thì anh phải giữ gìn sức khỏe một chút. Vâng. Bởi vì anh bây giờ anh còn có con nhỏ nữa. Vâng ạ. Vâng, anh cần phải chăm sóc cho cháu. Nên là Vâng. anh cố gắng giữ gìn sức khỏe để cho con cái nó luôn được sự yêu thương đùm bọc từ một người cha như mình đấy ạ. Vâng. Rồi, tôi cũng cảm ơn cô vì đã quan tâm đến hai bố con tôi. Vâng ạ. Hôm nay em đi làm về sớm thì em cũng qua đây ghé thăm anh một tí. Vâng. Em cũng mang cho anh một ít thuốc bổ anh ạ. Dạ thôi cô ạ, nếu mà cô cho tôi nhiều quá thôi, làm phiền cô nhiều quá. Dạ không anh, đây là thuốc bổ ạ. Anh uống mỗi ngày 2 viên để cho hồi phục sức khỏe anh ạ. Vâng, vậy bây giờ cô cứ cho tôi thuốc mãi này, làm phiền cô nhiều quá. Dạ không có gì đâu anh. Ừ. Đây là thuốc bổ để cho anh uống để cho anh hồi phục sức khỏe sớm thôi ạ. Vâng, thế thôi tôi nhận, nhưng cô cho tôi xin gửi một ít tiền ạ. Dạ thôi anh, thì thuốc này nó không đáng là bao tiền đâu anh ạ. Em Vâng. cho anh một ít thuốc để anh uống cho cơ thể khỏe hơn thôi anh. Cô cứ cho tôi gửi tiền đi. Xong Thôi nó rồi không đáng bao nhiêu đâu anh, đừng ngại. Vâng, Vâng, em cho anh một chút thôi ạ. Vâng, thế thì tôi cảm ơn cô nhiều lắm ạ. Vâng ạ. Vâng. Vì tôi ốm mà làm phiền cô nhiều quá. Không có gì đâu anh ạ. Hôm trước thấy anh ốm như vậy thì hôm nay em về sớm thì tiện em ghé qua thăm anh một tí thôi. Bây giờ em có một chút việc thì em xin phép em về trước. Vâng, tôi rất là cảm ơn cô ạ. Thế tôi mời cô tối nay ở đây ăn cơm dùng bữa với hai bố con tôi. Dạ vâng, em cảm ơn anh ạ. Thôi có dịp khác thì để em qua em ở lại với hai bố con anh sau. Hôm nay em có việc em xin phép em đi về. Vâng, thế Vâng. cô có việc thì cô đi đường cẩn thận ạ. Dạ vâng, em cảm ơn ạ. Vâng. Anh ở lại cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Vâng ạ, Em tôi xin phép ạ. tôi cảm ơn cô rất nhiều ạ. Vâng ạ. Ừ. Em về đây. Vâng ạ, cảm ơn cô nhiều ạ. Vâng ạ. Cô đi đường cẩn thận nhé. Dạ vâng ạ. Không biết là anh Tuệ này hoàn cảnh như thế nào mà lại sống một mình, nuôi con, nhà cửa cũng đàng hoàng tử tế, gà vịt cũng nuôi được rất là nhiều, rau cũng trồng được nhiều. Cô Hương này vừa chu đáo lại vừa tốt bụng nữa. Hôm nay còn mang cả thuốc bổ đến cho mình nữa. Không biết sau này mình lấy gì ra để báo đáp cô ấy. Rồi để bố mở cửa lên cho con vào cất cặp nhé. Vào cất cặp đi để bố vào bật điện này. Được rồi, con vào con cất cặp đi, xong con ngồi đấy con ôn bài nhé. Vâng ạ. Để bố đi bố nấu ăn đã nhé. Vâng ạ. Lúc nào xong bố gọi nhá. Vâng ạ.
Chấm ơi, con ra lấy bát đũa ra bàn thì bố con mình ăn cơm. Bố nấu chín rồi. Ừ. Giờ bố bên nồi cơm ra nữa nhá. Vâng ạ. Bố nấu xong rồi. Đây, cơm chín rồi đây. Bố ơi, thế để con đi lấy bát cho em luôn nhé. Con đi vào lấy một cái bát để bố trộn cơm cho em luôn nhá. Vâng ạ. Con đi đi. Bố ơi, con lấy bát cho ăn luôn xong rồi ạ. Con để đấy cho bố sới cho nhá. Vâng ạ. Con ngồi ghế đi. Vâng ạ. Đây, cơm của con đây. Xin bố ạ. Con ra ăn trước đi nhá. Vâng ạ. Bố trộn cơm cho em lu đã. Vâng ạ. Con mời bố ăn cơm ạ. Con gái ăn đi. Này, lu. Ăn cơm à. Rồi, con gái ăn đi nhá. Vâng ạ. Ăn no đi, một sức đi học nhá. Vâng ạ. Bố ơi, bố nấu canh đu đủ ngon lắm ạ. Ngon, con ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Con ăn thịt Bố đi. ơi, hôm nay bố khỏi ốm chưa ạ? Bây giờ là bố cũng khỏi ốm rồi con ạ. Vâng ạ. Bố ơi, thế hôm nay bố nhớ giữ gìn sức khỏe nhà bố. Bố nhớ rồi. Vâng ạ. Bố giữ gìn sức khỏe để còn chăm con gái chứ nhỉ. Vâng ạ. Đây, con ăn đi, bố gắp cho nhá. Vâng ạ. Bố ơi, thế hôm nay bố nhớ giữ gìn sức khỏe nhà bố. Bố biết rồi, bố sẽ giữ gìn sức khỏe. Vâng Bố còn chăm sóc cho con gái của bố nữa. Vâng ạ. Bố ơi, thì bố sắp gắp thêm gì cho em luôn đi ạ. Gắp thêm thịt đã. Vâng Đây ạ. bố gắp cho nhá. Vâng ạ. Cho em lu tí nhá. Này. Lu ăn đi lu. Con gái anh ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Thì hôm nay con đi học có gì vui không? Hôm nay con đi học vui lắm ạ. Con cố gắng học hành nhá. Vâng ạ. Con ăn đi nhá. Đây hôm nay bố nấu nhiều thịt sườn lắm này. Vâng ạ. Bố thịt sườn bố nấu đủ đủ cho con gái ăn đấy. Vâng ạ. Con ăn nước canh bố chan rồi. Con ăn rồi ạ. Thế con ăn cơm gắp thịt vào ăn nhá. Bố ơi, thịt này ngon quá ạ. Ngon thì con ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Lúc nào bố đi chợ về bố lại mua về bố nấu cho con nhá. Vâng ạ. Xương này nấu với đu đủ này ngọt lắm con ạ. Vâng ạ. Bố ơi, thịt này ngon quá ạ. Hôm nay con ăn 2 bát cơm luôn ạ. Nay con gái bố giỏi thế ăn 2 bát luôn. Vâng ạ. Thế con ăn đi, ăn hết bát đấy bố lại sới thêm bát nữa nhá. Vâng ạ. Con gái ăn nhiều vào nhá. Ăn no như thế đi tắm vào học bài nhá. Vâng ạ. Con ăn đi.